Hello everyone, xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay trời quá nắng nóng, ở ngoài kia là hơn 100 độ nha mấy bạn. Nhưng mà trong nhà thì hôm nay mình có một cái món quà gửi đến cho các bạn nhân cái mùa hè này ha. Nắng nóng cái nào mà khi mà các bạn làm một cái bộ nail như thế này á thì chắc chắn là các bạn sẽ cảm thấy một phần nào đó mát dịu hơn ha. Để làm ra một cái bộ nail người ta gọi là Milky Fruit Shoot ha, cho mùa hè nha. Đó, các bạn thấy không? Cái Fruit Shoot ở đây á thì không thì mình có thể gắn vô được rồi, nhưng mà cái Milky có nghĩa là bạn thấy không? Với cái màu đây, màu cam, màu hồng, màu vàng đọt chuối, màu đỏ và màu blue, màu xanh, thì mình chỉ bằng một cái thủ thuật đơn giản thôi là mình sẽ gọi là transparent color đó. Mình sẽ biến những cái màu mà mình đang có nó sẽ trở thành transparent color. Ok, bằng một cái mẹo đơn giản nha. Mình sẽ làm mà cái này là cái transparent color này là do mình làm nha, bằng một thủ thuật đơn giản thôi, chỉ cần 30 giây thôi là bạn đã có cái transparent color ha. Bạn thấy không? Đó, 5 ngón nó sẽ có màu nó đi trùng với những cái màu của cái fruit shoot này, của cái trái cây này. Ok rồi, ok rồi, nào bây giờ mình bắt đầu vào việc nha mấy bạn. Thì đầu tiên nhất á là cái bước gắn móng ha. Cái bước gắn móng thì có thể là các bạn ai cũng mình sẽ bỏ qua cái bước gắn móng nha. Và sau khi gắn móng xong thì mình sẽ đi vào cái bước là làm make cái gọi là transparent color và gắn cái sticker, hay còn gọi là cái mình sẽ làm cái nail fruit shoot nha. Ok rồi, các bạn đón tiếp những phần sau nha. Ok, mình sẽ trở lại. Ok rồi, xin chào các bạn nha. Mình trở lại với cái phần double và design nha mấy bạn. Thì đầu tiên nhất của cái bộ nail này á, sau khi mình gắn móng thì nó là mình gắn cái móng clear tip nha mấy bạn. Mình làm clear tip thì nó mới show up nhiều nha, thì nó mới ra cái màu trung thực của nó nha. Sau khi mà mình ra cái mình đắp cái đó thì bây giờ các bạn sẽ dùng cái bột off white nha, gọi là American white hay là off white. Các bạn sẽ theo dõi cái cách mà mình tạo cái Milky nha. Thì mình sẽ lấy một chút xíu như thế này, bạn bỏ vô ngay chỗ cái phần mà giữa cái móng thiệt và cái bột đó, bạn thấy không? Khi bạn làm á, bạn nhớ cố gắng đừng cho nó vô những cái phần, đừng cho nó chạy lên những cái phần cái nào mà nó nằm đâu thì nằm đó nha bạn. Đừng cho nó chạy xuống cái phần móng clear nha, nó sẽ mất clear đó. Ví dụ mình làm cái đó tới cái đó là mình dừng ngay đây, mình sẽ tạo một cái gọi là một cái đường line nho nhỏ đó. Bạn thấy mình chạy cái đường line nó ra đây đó, mình chạy cái đường line nhỏ đây. Mà đặc biệt á, cái điều ở đây á, là các bạn nhớ cố gắng đừng cho nó lem vào trong, cái phần cái phần móng clear rồi. Các bạn thấy chưa? Đó, mình chỉ tạo như vậy thôi, sơ như vậy thôi. Mà đặc biệt nữa là khi mà bạn bỏ cái Milky Way này á, bạn bỏ lên trên cái phần đó, bạn bỏ rất là mỏng cho mình đi, bỏ mỏng, thiệt mỏng, đừng có dài. Tại lát nữa mình sẽ bỏ decoration lên nữa, xong rồi mình còn phải bỏ thêm một cái lớp clear nữa. Cho nên là nếu bạn bỏ ngay này quá dài á, nếu mà bạn bỏ ngay chỗ đây mà nó quá dài á thì là cái móng nó ra rất là dài nha. Đó, các bạn bỏ tới đó, xong rồi các bạn tạo luôn một cái giống như là một cái đường line nho nhỏ này, nó uốn đó, nó chạy vậy đó, giống như một cái gọi là một cái vệt của một cái
Cái đây giống như là cái nước, cái vệt sữa vậy đó, milky mà milk trong một cái ly nước á, bạn tưởng tượng một ly nước đó, đây là một ly nước. Thì bạn bỏ cho hết tất cả 5 ngón giống nhau ha. Bạn bỏ nhớ là bỏ sát, đừng cho nó hở ở trong, lát nữa bạn ra bạn sẽ thấy ở trên nó kỳ lắm ha. Mình bỏ sát vô, sát cuticle vô. Cái phần decoration này, cái phần decoration này bắt buộc bạn phải detail một chút xíu nha, các bạn phải làm cho nó cẩn thận chút xíu đó. Bạn chỉ bỏ nó vừa lắp ngay đó thôi và bạn dừng nó lại ha, dừng nó lại ngay chỗ đó. Xong rồi bắt tạo một cái vệt sữa, một cái vệt sữa nó đi từ bên hông này, nó đi ngang xuống, nó đi xuống dưới đây, xong rồi nó quẹo qua đây chút xíu đó. Bạn không cần phải tạo 5 ngón 10 ngón nó giống cái vệt, nó giống nhau, nó chỉ cần có cái hình hài như vậy thôi ha. Cái hình hài như vậy đó. Hồi nãy ở bên kia mình đi đó thì hai cái mình đi nó đối xứng nha mấy bạn, bên kia mình đi nó ngược lại, đi bên kia thì bên này nó đi ngược lại đó. Mình đi cho nó đối xứng, nó nhìn vô cái tay, nó không có cần thiết nhưng mà những cái chi tiết nhỏ nhỏ vậy nó sẽ tạo ra một cái bộ nail dễ nhìn ha. Tức là cái này là mình đi từ bên trái qua bên phải, còn kia mình đi từ bên phải qua trái đó. Thì khi mình đi cái vệt như vậy đó, nhắc lại các bạn là nó không cần thiết nhưng mà nó dễ nhìn thôi, nó làm cho cái nail giống như khi mình nhìn vào một cái bộ nail mình thấy ô, nó có cái gì đó nó không có bị trái mắt ha đó. Mình tạo ra vậy đó, tạo ra. Bạn nhớ là cái đường đó, cái đường line đó của bạn làm cho thiệt mỏng xuống nha. Nó chỉ là một cái phần giống như là phớt vậy thôi, chứ không có phải là bạn làm cho nó có một cái màu, cái màu này là màu trắng mà nó đục thôi đó. Màu trắng này đục thôi. Rồi mình tạo xuống đây, đi, xong mình đi quẹo qua đây chút xíu. Cái này là để mình bỏ transparent color lên trên này, lát nữa mình sẽ bỏ lên trên, nằm lên trên cái màu trắng này đó. Rồi sau khi bạn bỏ ra thì nó ra cái hình hài giống như là nó kỳ quặc như thế này ha. Rồi giờ tới bước kế tiếp là cái bước mình sẽ làm, cái bước kế tiếp là mình sẽ làm transparent color nha mấy bạn. Mình sẽ làm mẫu cho các bạn coi một cái ha, rồi các bạn tùy, rồi các bạn sẽ, rồi bây giờ mình sẽ làm mẫu cho các bạn coi một cái nha. Rồi tùy các bạn muốn đậm hay lợt thì do mình ha, các bạn có thể làm đậm hoặc lợt. Thì đầu tiên nhất là bạn lấy một cái ly nhỏ như thế này ha, bạn lấy một cái ly nhỏ, xong rồi các bạn bỏ một chút xíu acetone. Bạn thấy acetone không? Đó, mình bỏ acetone vô một chút xíu vậy thôi, mình không bỏ nhiều nha. Mình bỏ một chút xíu acetone, sau đó mình làm màu đỏ trước nha mấy bạn. Mình sẽ lấy cái chai màu đỏ đây, mình bỏ vào trong đây 2 giọt. Tại vì mình không muốn nó đậm nhiều á, cho nên mình bỏ vào đây, mình bỏ vào 2 giọt. 1, 2, 2 giọt đó, bạn bỏ vào 2 giọt. Sau đó bạn dùng cái cọ fan này, bạn khuấy nó lên, bạn khuấy nó lên đó, bạn thấy chưa đó, cái nước nó màu đỏ đúng không, khuấy lên. Rồi thì cái ngón này mình sẽ làm với màu đỏ, thì bạn dùng cái cọ acetone, bạn chấm cái nước màu đỏ này lên, bạn để lên trên, bạn bỏ lên trên cái
cái phần màu trắng mà hồi nãy các bạn bỏ lên đó, các bạn bỏ lên màu trắng thôi nha. Các bạn đừng bỏ lên trên cái màu clear tip nha, chỉ bỏ lên, đặc biệt là bỏ lên màu trắng thôi, không có bỏ lên những chỗ khác. Không có bỏ lên cái phần clear tip nha. Cái phần nào có cái bột màu trắng, cái bột hồi nãy mình bỏ thì mình bỏ nó lên đó. Các bạn chỉ đơn giản, các bạn thấy không, nó đơn giản là như vậy thôi ha. Ok, nếu mà các bạn muốn thêm á, thấy muốn thêm chỗ nào cũng được, nhưng mà mình khi mà nó chỉ cần phớt đỏ như vậy thôi là nó đã được rồi. Ok, thì kế tiếp thì mình sẽ làm hai cái ngón nó giống nhau. Cái ngón này mình sẽ làm màu đọt chuối. Đọt chuối thì đây mình đã mình làm đồ màu đọt chuối, mình sẽ pha. Mình cũng làm giống vậy luôn. Mình lấy rồi mình pha cái màu đọt chuối cũng 2 giọt nha mấy bạn. Tùy theo các bạn bỏ 1 giọt thì các bạn bỏ ít thôi cũng được, 1 giọt cũng được, không cần 2 giọt. Tại vì mình lấy nhiều á, mình lấy cho 2 ngón, hai bàn tay, 2 ngón á, cho nên là mình lấy 2 giọt. Còn nếu mà tại vì hồi nãy mình đã làm rồi mà acetone này á các bạn để, các bạn làm rồi các bạn để chút xíu nó bay hơi à. Nãy mình làm rồi nó bay mất rồi, bây giờ mình phải làm lại đó. Mình để đến đây, mình bỏ lên đây, bỏ lên đây, bỏ lên phần trắng thôi nha. Rồi các bạn thấy không, thấy nó khác nhau chưa? Màu đỏ nè, màu đọt chuối nè, đó các bạn chỉ bỏ sơ như vậy thôi nha. Rồi mình sẽ làm với tất cả 5 ngón nha. Ok, rồi mình sẽ trở lại trong phần kế tiếp. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Xin chào các bạn nha. Mình trở lại với cái bộ nail này sau khi mình đã bỏ transparent nữa, bạn thấy không? Tất cả các ngón đó 5 màu nó khác nhau. Rồi bây giờ cái bước kế tiếp là cái bước mà mình bỏ trái cây lên nha. Thì đầu tiên nhất á là mình dùng cái chai gel color. Ok, gel color mình sẽ bỏ một ít sparkle vô đây. Bạn thấy không? Thấy sparkle không? Mình trang trí xem sparkle đó. Sparkle nó sẽ nằm dọc, nó nằm ở trên cái phần cái đường dẫn của cái milky đó. Mình bỏ một chút ít thôi ha, mình bỏ một chút xíu thôi. Sau đó thì mình sẽ dán cái fruit lên. Thì mình dán, trước khi mình dán thì mình bỏ một cái lớp, mình dùng cái top coat, gel top coat để mình stick nó lên. Ok, mình dùng gel top coat. Sau đó mình bắt đầu mình sẽ bỏ nó lên. Thì mình sẽ bỏ bên hông này, mình bỏ mình sẽ dùng, mình bắt đầu mình gắn cái mình sẽ gắn những cái như thế này, bạn thấy không? Tùy theo cái đó là cái nguyên của nó, thì nó là cái nguyên rồi, bạn có thể cắt ra, nó depend như cái ngón nha. Nhưng như chỗ đây nè, như cái đây là nó nhỏ, cho nên mình cắt cái miếng này nhỏ ra chút xíu đó, bạn thấy không? Đó, mình bỏ ngay góc đây. Sau rồi xuống dưới cái góc này mình sẽ bỏ cái miếng đó, miếng đây là miếng thanh long, nghe bạn thấy không? Dragon fruit, watermelon, miếng đây là miếng dragon fruit. Xong rồi bên hông này mình bỏ cái miếng đây, mình bỏ cái apple juice.
apple fruit. Rồi lên trên đây mình bỏ thêm một miếng watermelon luôn, bạn thấy chưa? Đó, sau khi mình bỏ thì cái tay nó như thế đó. Cái này nó hơi lớn thì các bạn cắt nó ra. Đó, cắt nó ra, cắt nó làm hai ra. Cái đó nó lớn thì các bạn cắt làm hai ra nha. Đó, mình cắt làm hai, bỏ nó vô lại. Rồi bạn thấy chưa? Thì nó ra rồi. Rồi bạn thấy đó, đó là cái phần trái cây ha. Sau đó thì mình dùng cái đèn, mình dùng cái đèn này, mình hơi nó, mình hơi cho nó 15 second. Ok. Đó, đỏ thì mình gắn theo đỏ. Bây giờ cái màu này thì màu xanh đọt chuối thì mình gắn theo xanh đọt chuối nha. Rồi các bạn sẽ thực hiện từng bước cho 5 ngón. Ok. Rồi mình sẽ trở lại trong phần kế tiếp. Thank you. Rồi xin chào các bạn nha. Sau khi mà mình mình đã decoration thì nó ra như thế này. Đó, decoration thì nó ra như thế này. Rồi cái bước kế tiếp là mình sẽ bỏ lên trên mặt nó là một lớp clear, bột clear nha. Mình bỏ lên trên mặt nó là bột clear để nó giữ cái design đó lại nghe. Thì bạn biết rồi, mình bỏ lên vừa đủ thôi nha, vừa đủ để nó cover everything ha, không cần phải bỏ nhiều, bỏ lên nó vừa đủ thôi. Thì cái bước này là các bạn biết rồi, nó cũng đơn giản thôi ha. Và khi mình bỏ lên thì cái tay nó sẽ có cái độ hơi cong cong, lum như thế này. Đó. Các bạn nếu mà các bạn làm cái tay mà nó ra mà nó thẳng á, từ trong ra ngoài nó thẳng á, là cái tay đó các bạn không có thành công nha. Các bạn làm cái tay nó phải có cái độ curve hợp lý. Tại vì sao? Nó chắc nữa, nó curve thì nó mới chắc được ha. Còn nếu mà cái tay các bạn làm nó thẳng á thì nó không có chắc nha. Mình dặm nó vô, mình dặm nó vô thì nó ra như thế này. Cái này dư thì mình lấy cái tay nó, mình lấy nó ra bột này, thấy không? Mình bóp bên hông mà mình lấy nó ra. Đó, các bạn thấy chưa? Rồi mình sẽ bỏ hết cho tất cả 10 ngón, 5 ngón. Ok, cái bàn tay này 5 ngón. Nhớ khi bỏ các bạn bỏ đừng có chạy vô cuticle nha mấy bạn. Các bạn để cái tay nghiêng 35 tới 40 độ, chúi xuống đó. Rồi mình bỏ bột lên, mình vuốt nó xuống thôi. Nhớ là đừng cho nó trào hai bên hông. Khi mà nó trào ra hai bên hông á thì cái shape nó sẽ bị mất shape nha. Lát nữa các bạn vỗ lại cực lắm. Cho nên là các bạn vừa bỏ vừa vỗ xuống, nhưng mà mình cũng phải giữ theo cái shape của nó ha. Không có làm. Rồi nhất là nha, ngay cái cuticle nè, các bạn bỏ ngay cái cuticle, các bạn bỏ, không có bỏ phủ lên trên da nhiều lắm, các bạn vỗ cực lắm nha. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi cái phần đắp bột này nha. Mình sẽ update những hình ảnh cuối cùng của cái bài làm cái bộ móng Milky Fruit Juice bữa nay nha. Rồi cảm ơn các bạn, mình sẽ trở lại trong phần kế tiếp.